Chắc hẳn quý vị đã từng nghe đến Tam Quốc Diễn Nghĩa, một tác phẩm dã sử kinh điển về thời kỳ Tam Quốc trong lịch sử của Trung Hoa, xoay quanh xung đột giữa ba vương quốc Ngụy, Thục, Ngô sau sự sụp đổ của nhà Hán. Giữa bức tranh lịch sử đầy biến động ấy, Tào Tháo nổi lên như một nhân vật quan trọng và phức tạp bậc nhất trong thời kỳ này. Tào Tháo với tham vọng phục hưng vinh quang của nhà Hán đã sử dụng quyền lực và âm mưu để thao túng triều đình. Sự liên kết với các kế hoạch chính trị mờ ám làm hoen ố danh tiếng của ông, khiến ông bị khắc họa như một nhân vật phản diện trong Tam Quốc Diễn Nghĩa. Từ đó, hình ảnh của Tào Tháo trở nên phức tạp. Ông được nhìn nhận như một người tài giỏi, nhưng cũng bị xem là một đại gian hùng. Những nỗ lực thống nhất Giang Sơn của ông, dù không thành công, nhưng đã để lại một di sản to lớn là nước Tào Ngụy. Tuy nhiên, có một điều không phải ai cũng biết, đó là ngoài những câu chuyện kinh điển về tài thao lược và âm mưu chính trị, Tào Tháo còn nổi danh với những lời đồn đại về ngôi mộ của mình. Suốt cuộc đời, Tào Tháo chưa từng tự xưng là hoàng đế. Dựa trên điều này, lăng mộ của ông không thể được coi là lăng mộ hoàng gia. Tuy nhiên, những gì ông đạt được dường như đã vượt xa nhiều vị hoàng đế khác trong lịch sử của Trung Quốc. Sau này, ông được con cháu phong là Ngụy Vũ Đế. Vì thế, lăng mộ của ông hoàn toàn có thể là một công trình có tầm vóc. Theo đài CCTV, có rất nhiều truyền thuyết xoay quanh lăng mộ của Tào Tháo. Nổi bật nhất là câu chuyện về 72 ngôi mộ, hay còn được biết đến là Thất Thập Nhị Nghi Chủng, một huyền thoại đã khơi dậy sự tò mò không ngừng của người đời. Người ta đồn rằng trong tang lễ của mình, Tào Tháo đã cho 72 quan tài xuất hiện từ nhiều hướng, khiến mọi người không biết đâu mới là nơi an nghỉ cuối cùng của ông. Sau này, La Quán Trung đã mang chi tiết này vào trong tiểu thuyết Tam Quốc Diễn Nghĩa và tô thêm màu sắc bí ẩn. Trong dân gian cũng lưu truyền nhiều câu chuyện xoay quanh lăng mộ của Tào Tháo, chẳng hạn như lăng mộ dưới lòng sông. Nhiều thập kỷ sau khi Tào Tháo bày ra kế hoạch này, dòng họ Tư Mã đã nắm quyền, chấm dứt thời đại Tào Ngụy. Các quan lại trong triều vốn không ưa Tào Tháo đã bàn tính và tìm kiếm mộ thật của ông để trả thù. Vì thế, họ đã đào bới không biết bao nhiêu ngôi mộ giả. Cuối cùng, để thúc đẩy việc tìm kiếm, họ tuyên bố ai tìm được mộ thật của Tào Tháo sẽ được phong làm thừa tướng. Thông báo treo hơn 1 tháng và chẳng ai dám ứng. Khi mọi người đã gần như tuyệt vọng thì một bô lão tóc bạc xuất hiện, tuyên bố biết vị trí ngôi mộ ở đâu. Các quan lại nửa tin nửa ngờ, liền phái hơn 100 binh sĩ đi theo ông. Đến một con sông cách kinh đô không xa, tại đó ông lão chỉ vào một gò đất bên sông và khẳng định mộ thật nằm ngay đó. Quân lính đào bới và quả nhiên tìm thấy mộ của Tào Tháo. Hóa ra mộ được xây dựng một cách tinh vi ngay dưới lòng sông. Chúng lục soát kho báu, chặt xác Tào Tháo thành nhiều mảnh rồi ném xuống sông cho cá ăn. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ, các quan lại muốn trọng thưởng cho ông lão, nhưng ông đã biến mất không một dấu vết. Sau nhiều cuộc điều tra, người ta mới biết được rằng ông lão tóc bạc kia là hậu duệ của một trong 3 anh em nhà Trương Giáo, thủ lĩnh cuộc khởi nghĩa khăn vàng. Tào Tháo từng tàn sát tàn bạo cuộc khởi nghĩa này để bảo vệ thi hài của Trương Giáo. Người nhà họ Trương đã mai táng ông tại một nơi bí mật. Tào Tháo được truyền cảm hứng sâu sắc từ điều này. Ông bí mật cử người xây một ngôi mộ dưới sông và giết tất cả những người liên quan đến việc xây dựng để tránh việc bị bại lộ. Con cháu của anh em nhà Trương Giáo đã đoán được mánh khóe của Tào Tháo và trả thù cho tổ tiên của mình. Theo bạn, câu chuyện trên là thực hay hư? Liệu có điều gì bí ẩn về nơi an nghỉ của Tào Tháo mà hậu thế chưa khám phá được hay không? Theo China News, ngay từ đầu, vị trí lăng mộ của Tào Tháo đã được ghi chép rõ ràng trong sử sách, hoàn toàn không có gì mơ hồ. Đầu tiên, vào năm 218, 2 năm trước khi ông qua đời, Tào Tháo đã đưa ra chiếu chỉ. Đại ý là người xưa an táng thường chọn nơi cằn cỗi. Ông muốn lăng mộ nằm ở phía tây đền thờ Tây Môn Báo, xây trên nền cao,
không dựng bia, không trồng cây. Trước khi qua đời, ông cũng nói thêm: sau khi ta chết, hãy an táng ở gò phía tây thành nghiệp, gần đền thờ Tây Môn Báo, không chôn theo vàng bạc châu báu. Hai lời dặn này cung cấp các thông tin quan trọng. Một là Tào Tháo có ý định chôn cất mình ở một nơi đơn giản. Hai là địa điểm chôn cất của ông là gần đền thờ Tây Môn Báo. Dường như ông không có ý định giữ bí mật về nơi an nghỉ của mình. Tuy nhiên, lịch sử đã chơi đùa với ông. Theo China News, sự ngay thẳng của Tào Tháo lại bị hậu thế hiểu lầm và xuyên tạc. Những nhà nho cổ hủ hoặc vì tư tưởng phong kiến chính thống đã dựng nên truyền thuyết về 72 ngôi mộ. Từ Tam Quốc diễn nghĩa cho đến sân khấu kịch, Tào Tháo trở thành một nhân vật đa nghi và gian trá. Điều trớ trêu là các nhà khảo cổ dường như cũng bị ảnh hưởng bởi những câu chuyện này khi họ tin vào giả thuyết những ngôi mộ khả nghi của Tào Tháo. Bài viết đặt câu hỏi: nếu không phải như thế, tại sao họ không tiến hành khảo cổ theo các ghi chép lịch sử? Trên thực tế, từ năm 1988, một bài báo trên tờ Nhân dân Nhật Báo với tiêu đề Bí ẩn về 72 ngôi mộ khả nghi của Tào Tháo đã được giải đáp, chứng minh truyền thuyết này không đáng tin cậy. Bài báo chỉ ra rằng những ngôi mộ cổ ở tỉnh Hà Bắc từng được cho là 72 ngôi mộ mà Tào Tháo dựng nên, thực chất là một nhóm lăng mộ cổ của thời Bắc Triều. Số lượng lên đến 134, chứ không phải 72 như lời đồn. Vì thế huyền thoại thật thập nhị nhi chủng là không có cơ sở. Tuy nhiên, sau đó con số 72 vẫn được nhiều người tin tưởng. China News cho rằng nếu các nhà khảo cổ tin vào lịch sử chính thức và khai quật sớm, bí ẩn về 72 ngôi mộ của Tào Tháo đã được giải quyết từ lâu. Vậy vị trí thật sự của lăng mộ Tào Tháo đang nằm ở đâu? Giả thuyết cho rằng lăng mộ của Tào Tháo nằm dưới lòng sông đã được đưa ra từ thời nhà Thanh và được nhiều người tin tưởng. Lập luận dựa trên một số tài liệu và truyền thuyết, bao gồm sắc lệnh của Tào Phi, con trai Tào Tháo. Trong sắc lệnh đó có nói đến việc tôn thờ vị vua trước trên sông, ám chỉ vị trí lăng mộ có thể nằm gần, thậm chí nằm dưới lòng sông. Hơn nữa, trong tác phẩm Liêu trai trí dị của Bồ Tùng Linh cũng có câu chuyện về việc lăng mộ của Tào Tháo nằm dưới đáy sông. Câu chuyện kể rằng ở ngoài thành nghiệp có một con sông, mùa hè có những người đến tắm và bị những lưỡi dao vô hình từ dưới nước cắt đứt làm đôi. Tin đồn lan truyền gây ra sự hoảng loạn trong dân chúng. Quan chức địa phương điều tra và phát hiện ra dưới đáy sông có một hang động với một bánh xe gắn lưỡi dao sắc. Đi sâu vào trong, người ta phát hiện một tấm bia đá nhỏ với chữ khắc kiểu chữ triện thời Hán. Khi đọc kỹ, họ nhận ra rằng đây chính là lăng mộ của Tào Tháo. Người ta mở quan tài, ném xương cốt của ông ra và lấy hết số vàng bạc châu báu được chôn cùng. Tuy nhiên, ông Chu Ngọc Long, nguyên viện trưởng viện lịch sử thuộc Học viện Khoa học Xã hội tỉnh An Huy, Trung Quốc cho rằng việc tìm kiếm vị trí ngôi mộ khi đó rất được chú trọng, lấy nơi cao làm nền, không đắp mộ, không trồng cây, có nghĩa là lăng mộ phải được xây dựng ở nơi có địa hình cao. Theo yêu cầu này, mộ của Tào Tháo không thể nằm dưới đáy sông, căn cứ vào câu lấy nơi cao làm nền. Khả năng mộ được chôn trên vùng đất cao là lớn nhất. Năm 2006, người dân nghe thấy một tiếng nổ lạ tại thôn Tây Cao Huyệt, An Phong, tỉnh Hà Nam, Trung Quốc. Không lâu sau, một nông dân tên Từ Hoán Triều đã phát hiện bất thường khi dẫn nước vào ruộng. Nước không thể tràn khắp ruộng như thường lệ, và sau khi kiểm tra, ông phát hiện một hố sâu khoảng 10 mét, đường kính khoảng 1 mét, miệng hố còn có đất mới bị xới. Từ Hoán Triều đã nhớ lại tiếng nổ đêm giao thừa và cảm thấy đây không phải là việc đơn giản, nên đã báo cáo cho cơ quan địa phương. Khi đội khảo cổ đến hiện trường, họ phát hiện ra một lăng mộ cổ dưới lòng đất. Với những tìm hiểu ban đầu, người ta cho rằng đây có thể là ngôi mộ của một vương hầu thời Đông Hán cùng niên đại với Tào Tháo. Liệu đó có phải lăng mộ của Tào Tháo hay không? Quay ngược lại năm 1998, một người dân địa phương đã phát hiện một mảnh vỡ bia mộ có đề cập đến Lỗ Tiềm, một quan tam phẩm thời Hậu Triều. Trên bia có ghi rõ rằng từ vị trí cầu Tây Cao Huyệt
bước về phía tây 1420 bước, rồi rẽ xuống hướng nam 170 bước sẽ tới lăng mộ Ngụy Vũ Đế, tức Tào Tháo. Phát hiện này đã mở ra một chương mới trong việc giải mã một bí ẩn hàng ngàn năm trong lịch sử Tam Quốc. Theo BBC, trong quá trình điều tra, tiếng nổ vào đêm giao thừa được cho là do nhóm trộm mộ dùng thuốc nổ để phá đường vào mộ. Bằng chứng của vụ trộm cho thấy cơ thể của Tào Tháo đã bị kéo từ phòng trong ra phòng ngoài của ngôi mộ, và khuôn mặt của ông cũng đã bị cắt đứt. Ngoài ra, tất cả những phiến đá khai quật với dòng chữ Ngụy Vương đều bị làm hỏng. Các chuyên gia nghi ngờ rằng lăng mộ của Tào Tháo không chỉ bị đánh cắp mà còn có thể đã bị phá hủy. Việc khai quật lăng mộ Tào Tháo trở nên cấp bách hơn và được tiến hành vào tháng 12 năm 2008 một cách cẩn trọng, với sự chuẩn bị kỹ lưỡng để tránh gây hư hại. Đến năm 2009, Quan Cường, Giám đốc Cục Bảo vệ Di sản Văn hóa và Khảo cổ học Trung Quốc, khẳng định rằng ngôi mộ này của Tào Tháo dựa trên các tiêu chí sau đây. Đầu tiên, ngôi mộ này có quy mô rất lớn, với tổng chiều dài gần 60 m. Cấu trúc và hình dạng của ngôi mộ gạch giống hệt những lăng mộ hoàng tử thời Hán và Ngụy, phù hợp với vị thế của Tào Tháo. Đặc biệt, lăng mộ không được niêm phong. Điều này trùng khớp với di lệnh của Tào Tháo rằng do vị trí cao nên lăng không được đóng kín hay trồng cây. Thứ hai, những hiện vật, tượng đá và các di tích khai quật trong mộ đều mang dấu ấn thời Hán và Ngụy, khớp với niên đại của Tào Tháo. Thứ ba, vị trí ngôi mộ hoàn toàn trùng khớp với các ghi chép cổ và bia mộ của Lỗ Tiềm. Theo Tam Quốc Diễn Nghĩa và các tài liệu khác, Tào Tháo mất tại Lạc Dương năm Kiến An thứ 25, năm 220 sau Công nguyên, sau đó được đưa về an táng tại Cao Lăng, nằm gần Tây Môn Báo. Theo khảo sát, Tây Môn Báo cách cầu Trương Hà ngày nay khoảng 1 km về phía nam, thuộc thị trấn Phong Lạc, An Phong. Ngôi mộ lớn này được phát hiện nằm ở phía tây của đền. Thứ tư, Tào Tháo ủng hộ việc chôn cất đơn giản. Ông đã để lại di chúc rằng đám tang nên được tổ chức gọn gàng, không cần châu báu hay vàng bạc. Điều này thể hiện trong lăng mộ, dù có quy mô lớn, bên trong lại vô cùng giản dị, không có tranh tường hay trang trí cầu kỳ. Các hiện vật tìm thấy như vũ khí và gối đá cũng chỉ là những đồ vật mà Tào Tháo thường dùng. Thứ năm, bằng chứng quan trọng nhất là những phiến đá và gối đá khắc chữ Ngụy Vương, khẳng định chủ nhân ngôi mộ chính là Tào Tháo. Thứ sáu, mộ xương nam được tìm thấy trong mộ có tuổi thọ khoảng 60 tuổi, rất gần với độ tuổi 66 của Tào Tháo khi mất, chứng minh rằng đây là hài cốt của ông. Mặc dù Cục Di sản Văn hóa Quốc gia Trung Quốc đã xác nhận lăng mộ này là của Tào Tháo, nhưng theo Global Times vẫn có nhiều ý kiến phản bác. Tại diễn đàn cấp cao quốc gia về văn hóa Tam Quốc tổ chức tại Tô Châu, Giang Tô năm 2023, một nhóm chuyên gia và học giả đã đưa ra bằng chứng cho thấy ngôi mộ có thể là giả. Nhà nghiên cứu Lý Lục Bình, Giám đốc Ủy ban Thư pháp và Thẩm định tỉnh Giang Tô cho biết văn bia của Lỗ Tiềm có dấu hiệu giả mạo. Ông chỉ ra rằng ký tự 5 trên văn bia được viết theo phong cách hiện đại, khác biệt so với cách viết thời cổ. Lâm Khôi Thành, Giám đốc Ủy ban Thư pháp và Hội họa của Liên đoàn Văn học và Nghệ thuật Khai Phong, cho rằng danh hiệu Ngụy Vương được khắc trên mộ là không chính xác. Theo ông, Ngụy Vương là danh hiệu Tào Tháo được phong khi còn sống, còn sau khi qua đời, ông được gọi là Ngụy Vũ Đế. Theo phong tục cổ đại, hai danh hiệu này không thể được sử dụng cùng lúc với nhau. Trương Quốc An, chuyên gia về thời kỳ Ngụy Tấn từ Đại học Sư phạm Bắc Kinh, chỉ ra rằng kích thước của ngôi mộ được khai quật tương đương với ngôi mộ của Cao Hưu, một trong những người con trai của Tào Tháo. Điều này không hợp lý vì theo thông lệ, kích thước ngôi mộ của cha và con không bao giờ được giống nhau. Cũng có người cho rằng dựa vào quy mô của ngôi mộ không khớp với nguyện vọng an táng đơn giản của Tào Tháo. Song các nhà nghiên cứu cũng cho rằng đó là việc của Tào Phi, con trai ông. Ở đây, khi dựa vào các đồ vật tùy táng, có thể xác nhận mức độ giản dị của ngôi mộ. Nếu đây thật sự là lăng mộ của Tào Tháo, thì những gì hậu thế tìm được gần như khớp với sử liệu. Nhưng 1.800 năm đã qua, người ta vẫn luôn hoài nghi về sự thẳng thắn của ông. Theo bạn, liệu còn bí mật nào về lăng mộ của Ngụy Vũ Đế hay không?